Đây các bạn ơi, đây là cái thành quả của mình bằng từ sớm tới giờ nè. Đây là cái dĩa lật xưởng chay của mình đó các bạn. Các bạn thấy rất là màu sắc rất là bắt mắt ha. Cái này thì mình ăn với lại cơm ha, với lại bánh mì, đồ rất là ngon nha các bạn. Các bạn có tại vì đồ chay á, cho nên mình sẽ để như vậy, mình sẽ ăn luôn cũng được ha. Rồi các bạn có thể đem nướng, ăn cũng rất là bắt mắt, ăn cũng rất là bắt. Với lại mình ăn với lại cơm trộn rồi đó các bạn ha. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mình sẽ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời tất cả các bạn. Làm cái món này thì rất là đơn giản các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món làm lật xưởng chay nha các bạn ha. Mình sẽ làm lật xưởng chay nhưng mà mình làm thì rất đơn giản các bạn. Trước tiên đó thì mình sẽ có đây là 3 cái cọng tàu hũ ki tươi nha các bạn. Đây là 3 cọng tàu hũ ki nè ha. Thì nguyên liệu chính của mình thì sẽ là tàu hũ ki. Còn tiếp theo đó là sẽ là hành ba rô nè các bạn. Hành ba rô thì chúng ta sẽ băm nhuyễn ha. Ở đây sẽ là có một muối nè, vụ mai quế lộ nè các bạn ha, nước tương nè, hạt nêm từ nấm. Đây là một cái chén nước lọc ha. Còn cái màu của mình để làm cho nó thành cái màu giống như lật xưởng thì mình sẽ sử dụng là một cái củ dền này nha các bạn, một cái củ dền nhỏ thôi. Bây giờ mình sẽ mời các bạn vô là bếp làm cùng mình nha. Mình sẽ đi pha cái hỗn hợp, đang một lát nữa mình làm cái mình chiên đó các bạn, hoặc là mình ghim cho cái nó thành cái lật xưởng ha. Trước tiên thì mình sẽ có ở đây là 1 muỗng cà phê muối nè ha, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Ở đây là 1 muỗng canh nước tương ngon đó các bạn nha. Ở đây là 1 muỗng cà phê rượu mai quế lộ ha. Và đây là một cái chén nước lọc nha các bạn, mình sẽ cho nó vô đây luôn. Mình sẽ quậy cho cái dung dịch này nó tan ha. Rồi đó, trong cái thời gian mà mình đợi cho cái hỗn hợp này nó tan ra thì mình sẽ đi chiên cái phần tàu hũ ki nha các bạn. Giờ thì cái phần tàu hũ ki cộng này nè các bạn, nó hơi dài ha, nè, nó quá dài luôn. Giờ mình sẽ cắt nó ra. Các bạn sẽ cắt nó ra làm 3 nha các bạn. Các bạn có thể cắt ra làm 3 ha, hoặc là cắt ra làm 4. Thì các bạn cắt như thế nào thì vừa cái miếng ăn của mình thì các bạn cắt như thế nào là vừa của mình ha. Cọng này thì nó hơi ngắn nè, mình sẽ cắt nó ra làm đôi. Rồi xong rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ đi khử cái phần hành bô rô của mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo lên, cho cái chảo nó nóng, mình sẽ cho dầu vô nha các bạn. Các bạn cho vô đó một ít dầu ha. Rồi mình sẽ cho hành bô rô vô, mình phi cho thơm.
Rồi bây giờ ba cái hành bơ rô của mình nó thơm mình đó các bạn, mình sẽ cho cái này vô mình chiên sơ nó nha. Các bạn nhớ là đảo đều tay nha, để ấy nó dễ bị khét lắm đó các bạn. Chiên sơ khoảng chừng 3 phút là được rồi đó các bạn, chừng 2 phút hoặc là 3 phút là được rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ bỏ cái phần nước sốt này vô đây ha. Các bạn để cái phần nước sốt này vô á thì các bạn sẽ để lửa riu thôi nha các bạn, đừng có để lửa lớn quá nha. Mình sẽ xắt cái phần cái củ dền này để vô trong cái chảo cho nó tạo cái màu cho nó đẹp nha các bạn. Các bạn xắt cái củ dền này ra nó khoảng chừng 1-2 phân vậy đó các bạn là được rồi ha. Thì mình sẽ bỏ hết nó vô trong cái chảo của mình ghim đó để cho nó tạo cái màu nó đẹp hơn ha. Mình đã xắt xong rồi đó các bạn, bây giờ mình sẽ bỏ nó vô nha. Rồi giờ mình sẽ trà củ dền vô các bạn để nó tạo cái màu nó đẹp, cũng như là giống như cái phần lật xưởng thật của mình ha, lật xưởng mặn đó các bạn. Các bạn ghim cho nó khô nước nha. Các bạn để lửa riu riu thôi, đừng có để lửa quá lớn. Các bạn ghim cho nó thiệt là khô nước luôn nha các bạn. Rồi nè các bạn, mình đã ghim nãy giờ được khoảng 5 phút rồi ha. Cái màu củ dền mình nó ra màu rất là đẹp luôn nè các bạn. Các bạn thấy không? Nó đỏ đỏ là nó giống cái phần lật xưởng mặn của mình rồi đó các bạn. Các bạn ghim cho đến khô cái này ha. Nó vậy nên cái mùi rất là thơm mà các bạn, tại vì có cái rượu mai quế lộ á ha. Để mình nêm thử coi nó vừa ăn hay không nha. Cái khẩu vị của mình á, thì gì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào á, thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha các bạn. Cái này thì các bạn không nên để đường nha, nếu các bạn để đường thì nó sẽ rất là dễ bị khét. Tại vì cái phần củ dền của mình nè nó cũng đã ngọt rồi, cái độ ngọt của tự nhiên của củ dền. Và các bạn nhớ lúc mà các bạn ghim á thì các bạn nhớ chở thường xuyên nha, cho cái màu củ dền nè nó sẽ thấm đều vô những cái khúc tàu hủ kỳ của mình nè các bạn. Mình ghim nó nãy giờ thì nó cũng đã khô rồi đó các bạn. Các bạn thấy cái màu nó rất là đẹp ha, rất là hấp dẫn. Giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Giờ cơ bản thì cái món lật xưởng chai của mình đó các bạn ha, cái món lật xưởng chai của mình giờ cơ bản thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình ha. Chào các bạn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Các bạn thấy cái màu nó rất là đẹp ha, rất là thơm luôn các bạn ơi.